DM35. Bộ dàn này chạy hoạt động hết tất cả các chức năng, không có chức năng gì cả. CD chạy tốt, MD chạy tốt, băng cassette chạy tốt. Đặc biệt là cái ổ USB này các bạn sử dụng kết nối qua Bluetooth ngoài rất là tiện. Cái dàn này nó cũng có chỉnh equalize ở trên máy. Đấy. Các bạn sẽ làm theo như video này. Đấy, mình hướng dẫn. Khi nào mà được cái nhạc ưng ý thì các bạn ấn enter ở giữa. Các bạn nào yêu thì liên hệ cho mình qua số điện thoại 0912 003030 các bạn nhé. Bây giờ mình sẽ test MD. Đội lính chiến phong sương quê nhà với muôn phương, đường trần dù trong gai ta đi vì lý tưởng. Đây là MD này, đây là cassette này. Bao giờ chưa AUX đây nhé các bạn nhé. AUX là để các bạn có thể dùng điện thoại, máy tính hoặc là TV. Cái 3.5 này, hoặc là các bạn có thể kết nối Bluetooth ở cái ổ USB này. Đành nhủ lòng thôi ra từng kỷ niệm. Cho mình xin tạm dừng video ở đây nhé.